Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Mỗi học sinh có muôn vàn cách viết văn khác nhau, nhất là khi bạn cho em nó một cơ hội để có thể tưởng tượng, như miêu tả một đồ vật mà em thích hay người thân trong gia đình mà em yêu quý nhất. Chắc chắn bạn sẽ có những khoảnh khắc chấm bài cười không ngậm được miệng. Đơn giản là vì đối với trẻ nhỏ, sự hồn nhiên ngây thơ luôn hiện hữu trong đôi mắt các em. Bởi vậy mà mọi hình ảnh trong cuộc sống cũng được các em tái hiện một cách chân thực, sinh động nhất. Đã có không ít những học sinh tạo ra những bài văn có 1 không 2, khiến người đọc chỉ có thể cười ra nước mắt. Để biết những bài văn bá đạo đó có nội dung như thế nào, các bạn hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá. Tiến sĩ xin thua với những bài văn bá đạo nhất của học sinh Việt Nam nhé. (8) Mang bát phốt mẹ đẻ trong bài thi kiểm tra. Ngay khi còn nhỏ, chúng ta đã được làm quen với các viết văn miêu tả, biểu cảm để có cái nhìn chính xác, đa chiều nhất, giúp ích cho cuộc sống sau này. Chính vì thế mà những câu chuyện dở khóc dở cười cũng từ đây mà xuất phát. Bài văn tả mẹ của cậu bé tiểu học là một trong số đó. Cư dân mạng đã dậy sóng khi dưới ngòi bút hồn nhiên của cậu bé, những gì của bà mẹ mình đã được cậu nhóc lột tả, khiến nhiều người sau khi xem qua cũng không thể nhịn được cười. Nội dung bài văn miêu tả cặn kẽ từng chi tiết của người mẹ, như có độ mắt, mũi, miệng. Thế nhưng sẽ chẳng có gì đáng nói nếu như phía sau, cậu bé không bắt phốt thêm những thói hư tật xấu của mẹ mình ở nhà. Mắt mẹ rất sáng, sáng nhất khi nhặt được tiền. Bình thường ngửi hoa thì mẹ chẳng ngửi được gì, nhưng ngửi thức ăn thì rất thính. Hay mỗi khi xem điện thoại, mẹ xem cái gì bổ ích không xem, toàn xem livestream bán quần áo. Ác hẳn bà mẹ này cũng đang hoang mang trước sự nổi tiếng bất đắc dĩ của mình, nhờ công PR của con trai. Mẹ em đầu to bằng quả bưởi, phao câu to như cái rành, hàm răng như đồng lúa chín. 7. Bài văn tả cây khiến cô giáo bật ngửa. Ngày xưa bạn đã miêu tả loài cây nào mà mình thích nhất? Liệu rằng bạn có một trí tưởng tượng vô cùng phong phú, như cô cậu học trò là tác giả của bài làm văn này? Bài tập này nằm trong tiết học tập làm văn, phần miêu tả cây cối. Theo đề bài từ giáo viên, học sinh sẽ tải một loài cây mình yêu thích, thay vì chọn những cây bàng, cây xà cừ, cây xoài, cây phượng vân vân. Như nhiều học sinh khác, học sinh này chọn cây ATM. Lý do rất đơn giản, vì đó là cây gia đình em thích nhất. Bài viết cũng miêu tả đầy đủ về loại cây này như nó màu xanh dương, có màn hình và có nút bấm để chọn số tiền mình cần. Ngoài ra còn có chỗ để lấy tiền, chỗ để rút thẻ. Học sinh này cũng ghi rõ lý do vì sao mình thích cây ATM. Em rất quý cây ATM này vì chẳng những cho ra tiền mà còn làm đẹp khu phố nhà em. Thật sự khi chấm điểm những bài văn bá đạo như thế này thì đến cả tiến sĩ cũng phải xoắn não với các em. (6) Khi Sky chân chính làm văn khiến cô giáo khóc ròng. Chuyện Kiều là chuyện thơ kinh điển của nền văn học Việt Nam. Lạc Trôi là bài hát của ca sĩ Sơn Tùng MTP. Tưởng rằng đây là hai tác phẩm ở hai lĩnh vực khác nhau, ở cả hai thời đại khác nhau, sẽ chẳng liên quan gì nhau. Thế nhưng một học sinh bá đạo đã khiến mọi người hoang mang, ngơ ngác khi dùng lời bài hát để phân tích chuyện. Cụ thể bạn học sinh này viết: dù nàng đã lỗi thề, nhưng lòng nàng vẫn nguyện khắc ghi trong tim tình nồng mê say. Tóc mây vương lên đôi môi cay, bâng khuâng nhìn Kiều lạc trôi giữa quá khứ và thực tại, nàng lạc trôi giữa đời. Tất nhiên, văn học luôn là môn khiến bao đấng anh hùng rơi lệ khi còn đi học. Quả là không dễ dàng gì khi từ một câu văn đơn giản mà lại có thể diễn giải ra rất nhiều ý tứ về cả nội dung và nghệ thuật. Và cậu học trò này dường như đang muốn chứng minh óc sáng tạo bay bổng của mình, cũng chẳng thua ai bao giờ. Trong khi giáo viên chấm điểm khá hoang mang với bài văn, thì có vẻ Sky sẽ phải gật gù trong sung sướng khi đọc bài văn phân tích chuyện Kiều theo lời bài hát lạc trôi một cách bá đạo thế này. (5) Bài văn tả anh trai thần đồng. Trẻ con chẳng bao giờ biết nói xạo, các bạn có tin không? Bạn thử đọc bài văn của cô bé lớp 5 dưới đây, bạn sẽ cảm nhận thêm rõ nét rằng những cậu bé, cô bé chẳng mấy khi dùng lời hoa mỹ để biểu đạt suy nghĩ của chúng. Nhờ trí sáng tạo vô biên, cô bé đã mô tả lại người anh trai của mình. Chân thật đến mức ai nấy đều có thể cười nắc nẻ vì sự đáng yêu trong trẻo. Trong bài văn, cô bé mô tả đôi chân anh trai của mình để lại vết sẹo do bị gãy chân. Bàn chân anh rất to, chắc là do di truyền từ bố của em. Chưa dừng ở đó, cô bé còn đặc tả lại đoạn tỉ thí giữa anh trai và chị gái của mình vô cùng chi tiết. Cô bé còn được nước, tăng bốc anh trai của mình lên hàng thượng thừa trong top những người thông minh nhất thế giới, khi xác định anh sở hữu chỉ số thông minh IQ 217. Nếu so sánh với nhiều nhà khoa học thiên tài của nhân loại như Isaac Newton, cũng chỉ đạt 190 điểm, hoặc với chủ nhân của thuyết tương đối Albert Einstein 160 điểm, thì anh trai của cô bé dường như là thiên tài của thiên tài. Bài tập làm văn được đăng tải khiến dân mạng dậy sóng và khiến anh chàng đã có một cô em gái đáng yêu và khá lém lĩnh.
Khi biết chắc lòng những ấn tượng nhất về anh mình, Đạt để vào trong bài viết. Bốn, bài văn bóc phốt chú chó nhà mình của cô bé lớp 4. Chắc hẳn hồi tiểu học, những bài văn tả động vật không còn gì xa lạ với mỗi chúng ta. Các dạng bài, em hãy miêu tả con vật mà em yêu thích nhất, em hãy miêu tả một con vật trong nhà của mình, đã trở thành một ký ức khó quên trong tuổi thơ. Thế nhưng cũng vì mới làm quen với dạng văn miêu tả, nên học sinh tiểu học thường mô tả lại các chi tiết một cách thật thà và ngây thơ. Thậm chí, có những lời văn chân thực tới nỗi ai đọc cũng phải phi cười. Mới đây trên mạng xã hội, có một bài văn của em bé tiểu học lại tả một con chó của mình rất được nhiều người quan tâm. Hầu hết cư dân mạng đã bật cười. Còn các nhà giáo sư tiến sĩ chắc phải ngả mũ khâm phục, bởi góc nhìn thú vị của bé gái này không chỉ miêu tả đầy đủ các đặc điểm, sở thích của chú chó, mà người đọc còn choáng cả đầu khi nghe cô bé miêu tả. Có lúc chó của em bỏ nhà theo cha rồi, bữa thứ hai chó về mẹ la nhiều. Mẹ la xong, chó giận mẹ không thèm nhìn mặt mẹ luôn. Cũng một con vật nuôi trong nhà nhưng chắc chắn cách nhìn của chúng ta về chú chó sẽ khác với suy nghĩ độc đáo của cô bé. Các bạn thấy có đúng không? Ba, bài văn tả bố mẹ khiến cô giáo bối rối. Với đôi mắt ngây thơ trong sáng, những đứa trẻ cảm nhận, đánh giá con người và thế giới quanh chúng khiến người lớn phải kinh ngạc. Thế nên chẳng lạ lùng khi cô giáo đưa ra một bài tập về nhà yêu cầu tả bố, mẹ. Những đứa trẻ sẽ tả thật đến từng chi tiết theo cách riêng của chúng. Vậy là những bài văn tả bố mẹ siêu bá đạo được ra lò. Ngoài việc bạn có thể cười đau cả bụng, đôi khi chúng còn làm các giáo viên phải bối rối, vì người được tả có vẻ sai, điển hình như đứa trẻ này. Nhà em gồm có ông, bà, em và mẹ tên là bố. Em quý bà nhất nhà, nhưng hôm nay em muốn tả về mẹ, vì mẹ em rất lạ. Mẹ em tên là bố. Em thấy rất lạ bởi mẹ không giống với những mẹ của các bạn khác. Tủ quần áo của mẹ không có một cái váy nào cả, mà toàn là áo sơ mi. Mẹ cũng không bao giờ đi giày cao gót. Mỗi lần đưa em đi học thì mẹ chỉ mặc quần ngố, áo ba lỗ và đi dép tông. Bạn có thể tưởng tượng ra mẹ của bé thế nào không? Còn một việc nữa là mẹ bé chẳng bao giờ cạo râu. Cứ 2 ngày một lần, em đánh răng thì mẹ đứng cạo râu. Em thật sự không hiểu mẹ của em, mặc dù em rất yêu mẹ. Có lẽ ngay cả cô giáo cũng không biết bé đang tả bố hay tả mẹ. Hai, bài văn tả ông bố siêu lười học sinh lớp 5. Những đứa trẻ luôn ngây thơ, thật thà và những gì các con nói ra dù muốn hay không cũng đều là sự thật, nhưng đôi khi cũng rất phũ phàng. Bởi vậy mới có những bài văn về bố thật đến từng chi tiết. Nhà em có nuôi một ông bố tên là hàng ngày bố chỉ đi kiếm tiền rồi về nhà nằm ương ra đấy. Đến bà là người to nhất vẫn phải làm việc, còn bố là người duy nhất không làm việc. Lúc ăn cơm, gọi máy cũng chưa lên, con bảo đợi tao tí. Lúc ăn cơm xong, cả nhà dọn, bố chả dọn, lại lấy điện thoại ra chơi thiên hạ vô song. Em bé thế còn phải đút xoài cho bố. Từ nay em không làm ô xiên nữa. Em rất yêu bố, vừa chứ không yêu lắm. Nếu bạn cũng đang có con em học tiểu học thì nên cẩn thận nhé, đừng để trở nên nổi tiếng một cách bất đắc dĩ như ông bố trong bài văn trên. Đọc những bài văn của các con mới biết các bé quan sát mọi thứ xung quanh rất kỹ, nên các ông bố hãy mau chóng thay đổi. Không thì sẽ bị các con đưa ngay hình tượng xấu vào trong bài văn. Mặc dù kể chân thực đến từng chân tơ kẻ tóc là vậy, nhưng thực tế các em vẫn luôn dành tình yêu thương cho các ông bố của mình. 1. Bài văn điểm 10 vì tại ông bố xấu hết phần thiên hạ. Dân mạng được fan cười bò vì chất văn tả quá chân thực của một học sinh. Trong bài văn tả bố của mình, học sinh này có viết: bố em có dáng người thấp đậm, với cái bụng to, khác với bố người ta bụng thon 6 múi. Bố nhà người ta trán cao, hiểu biết rộng dài. Bố em đây trán vô, siêu lầy. Bố nhà người ta mắt ánh lên sự nghiêm nghị. Bố em đây mỗi khi làm sai là mắt láo liên như quạ vào chuồng lợn. Không chỉ có màn tả thực ngoại hình của bố, mà về tính cách cũng được cô bé mô tả vô cùng tự nhiên. Đặc biệt, cô bé còn tiết lộ bố tuy có vẻ xấu lạ là thế, nhưng lại hết mực yêu thương con. Ngay cả khi con có bị phê bình trên lớp cũng được ông bố giấu kín, không nói với mẹ nửa lời. Đặc biệt trong đoạn kết, học sinh này còn viết: nói thế thôi, nhưng bố với em là tất cả. Bố không bao giờ khiến em phải khóc. Bố là người hùng luôn giải cứu khỏi trận lôi đình của mẹ. Chính sự miêu tả chân thực ấy khiến ngay cả cô giáo cũng dành lời khen ngợi. Bài viết của em đã đưa cô gặp một ông bố, hội tụ mọi điều xấu và tốt có thể có. Điều mà cô ngưỡng mộ nhất ở ông ấy là cái tình của người cha với con và cái tình của con đối với ông ấy. Điểm 10 nhé cho yêu.
Video đến đây là kết thúc. Bài văn nào cho bạn ấn tượng nhất? Hãy comment cho phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo trên kênh Thế giới hôm nay.